nghệ sĩ Việt bàng hoàng khi Coco Lee qua đời. Coco Lee là một trong những biểu tượng âm nhạc châu Á. Việc cô qua đời ở tuổi 48 khiến người hâm mộ và nghệ sĩ Việt bàng hoàng. Tối mùng 5 tháng 7, tờ S Today đưa tin diva Coco Lee qua đời ở tuổi 48. Gia đình cho biết Coco Lee bất tỉnh và nhập viện vào mùng 2 tháng 7. Sau 3 ngày hôn mê, Coco Lee qua đời dù bác sĩ đã nỗ lực cứu chữa. Thông tin Coco Lee ra đi khiến giới giải trí và người hâm mộ bàng hoàng. Nhiều nghệ sĩ Việt cũng bày tỏ sự thương tiếc. Văn Mai Hương đăng hình ảnh của Coco Lee và viết: "Tạm biệt Coco, chúng tôi yêu bạn." Trong khi đó, Đức Tiến chia sẻ: "Tạm biệt Coco Lee, một nghệ sĩ tài năng, giàu có, nổi tiếng, quyền lực, biểu tượng thành công và ước mơ của hàng tỷ người. Thế mà, áp lực, trầm cảm và nhiều thứ khác đã cướp lấy cô, để lại bao thương xót, nuối tiếc. Tạm biệt Coco, cầu mong chị an nghỉ." Ca sĩ Minh Quân viết: "Coco Lee, giọng ca tuyệt vời của châu Á." Nữ ca sĩ đã qua đời sau cú sốc về gia đình, hưởng dương 48 tuổi. Trên trang cá nhân, MC Nguyệt Ánh bày tỏ: "Một nữ ca sĩ quyến rũ, xinh đẹp, tài năng và năng lượng tích cực tỏa sáng từ ánh mắt đến giọng hát. Vậy mà cô ấy đã chọn ra đi một cách khó đoán nhất, xin vĩnh biệt." Diva Hồng Nhung cũng tiếc nuối khi làng nhạc mất đi một tài năng. Cô viết: "Coco Lee ra đi hôm nay, để lại tiếng hát ngọa hổ tàng long đẹp trong những album, những bộ phim lừng danh. Tôi không thể không lấy làm tiếc nuối khi cuộc đời này mất đi một tài năng, một sắc đẹp hàng đầu thế giới." Trong thông báo Coco Lee qua đời, người thân nữ ca sĩ viết: "Coco không may lâm bệnh cách đây vài năm. Sau thời gian dài chống chọi với bệnh tật, không may gần đây bệnh tình của cô ấy chuyển biến nặng hơn. Cô ấy được đưa đến bệnh viện và hôn mê. Sau khi được đội ngũ bệnh viện nỗ lực cứu chữa, cô ấy qua đời vào mùng 5 tháng 7 và ra đi mãi mãi." 2023 lẽ ra phải là năm kỷ niệm 30 năm Coco ra mắt. Trong 29 năm qua, ngoài việc mang đến cho chúng ta niềm vui và bất ngờ vô tận với giọng hát, vũ đạo khỏe khoắn, cô ấy còn làm việc chăm chỉ để mở ra thế giới mới cho các ca sĩ Trung Quốc trong làng âm nhạc quốc tế. "Chúng tôi tự hào về cô ấy." Người thân viết thêm: "Coco Lee, tên tiếng Trung, Lee Văn, sinh năm 1975 tại Hồng Kông, nhưng lớn lên ở Mỹ. Cô là diva nổi tiếng và quyền lực. Nữ ca sĩ có nhiều ca khúc nổi tiếng, đình đám nhất là I Love Before Time trong phim Ngọa Hổ Tàng Long của đạo diễn Lý An." Coco Lee cũng là ca sĩ Hoa ngữ đầu tiên trình diễn tại lễ trao giải Oscar.